Pháp. Đúng rồi. Rất vui đi gặp mọi người. Hello. Các bạn ơi, Phúc my day, and now I'm living here in Ho Chi Minh City. Vietnam is not a large country, but it is a long one. The journey from the north to the south can take you a few days, but a lot of travelers, they like to stop in different cities along the way. And the gradual changes in the culture is very apparent, especially when you get down towards the bottom. Since 2019, I've been running a YouTube channel to tell all about my life in Vietnam. I have traveled to many places in this beautiful country and hope to tell you some of my most interesting stories. And my journey starts in the capital of Hanoi. And right behind me is Ho Gum, also known as Sword Lake in English. This could be equated to the Binh Thanh Market in Ho Chi Minh City. Why? Because not only tourists, but a lot of locals come here as well to exercise or hang out with their friends. Make sure you check it out when you're in Hanoi. All right, everyone, and here we are at the ASEAN Police Band in Hanoi, Vietnam. Of course, we have the Vietnam Band here, which is the most important. Finally get to see them walking by. Incredible performance, really excited for it. Just take a look at this over here. They wanted to stop for the video. Perfect. This is the first time I've ever seen police on horses in Vietnam. Where I come from, we have them all over, but I've never seen that. That's awesome. The center of Hanoi is the home of so many cultural events in Vietnam. Coming to the city at any time of the year, you will have the opportunity to participate in an extremely bustling environment, especially when you come to Hoàn Kiếm Lake in the old quarter of Hanoi. During your next trip to Vietnam, you may find yourself in the capital, which is the most popular and attractive city in northern Vietnam. In comparison to Ho Chi Minh City, Hanoi tries to retain the traditional Vietnamese culture in all corners of the city. Therefore, you will get a more authentic feel while you're here. Here in Hanoi, we find ourselves in Pho Co, which is also known as the Old Quarter. As you can tell by the name, Hanoi holds on to their traditions and history in this area more so than Thành phố Hồ Chí Minh or Ho Chi Minh City. Now, what I love about this is that all of the streets start with Hang, and Hang in English means product. So they used to represent the products that were sold on the streets. For example, behind me we have Hang Vai, and Hang Vai means fabric, or Vai means fabric. So that's what they used to sell here. But as you can see, things have changed. Even though the street names are the same, now they sell a variety of goods, but some of them still hold on to the tradition of it. Cho con hỏi, ở đây có bán gì? Đây là cây tre đúng không? Đồ tre trúc. Cho con hỏi bán được bao lâu rồi? Bán lâu lắm rồi. Lâu lắm rồi, mấy chục năm đúng không? Năm 60 năm nay rồi. Wow, rất là lâu rồi. Rồi từ đời bố mẹ cô. Oh. 3 thế hệ rồi. 3 thế hệ. Đây là Hang Vải. Nhưng mà cái này không phải là vải, đây là cây tre. Ngày xưa lúc mà mới lấy ra thì là phố này gọi là phố Vải Thâm. Nhưng mà sau đó thì người ở nơi khác về đây buôn bán cây cuốc. Nhưng mà vải thì bán được phải bán những cái đồ cây cuốc, những cái đồ mà để dùng cho nông nghiệp ấy. Sau đó những cái đấy cũng lại đấy không
dùng đến mấy nữa. Cái đồ nông nghiệp dùng ít bắt đầu chuyển sang bán tre. Ok. Tre đám mài. Cảm ơn đã nói chuyện với con. Không có gì đâu. Hẹn gặp lại cô. Rồi, cảm ơn. Chúc cô may mắn và sức khỏe. And of course, over time, you get a clash of the modern day and the past. As we can see here, right now we're standing on a hang chiu, and chiu talks about these mats back here where people would lay down to sleep. And of course, present day, we still have those for sale. But as you can see above me, these are some modern handbags that people can buy, and they're being sold at the same spot. So over time, you get the present day and the past kind of coming together. Còn chào cô. Ở đây có bán chiều đúng không? Đấy, thì bán chiếu đây. Con thấy là con đường này tên là hàng chiều đúng không? Ngày xưa đã bán chiều thôi, đúng không? Nhưng mà hiện nay con thấy là có nhiều cửa hàng như vậy là không có chiếu. Có hàng khác. Đúng rồi, bán ni lông và bán túi, bán cốc để đựng. Tại sao lại thay đổi? Tự vì là những cái hàng kia là tiêu dùng, người ta dùng nhiều hơn chiếu. Chiếu để dùng ít hơn. Nhưng mà con cô thì sao? Tại sao vẫn bán chiếu? Tại nhà cô là chuyên rồi thì cô cứ bán chiếu. Rất là truyền thông. Con thích điều này. Con ở nước nào đấy? Ok, nước Mỹ. Bao tuổi rồi, có gia đình chưa? Hiện tại là 34 tuổi. Có vợ rồi. As you can see next to me, we have quite a bit of silver, and I'm sure you already guessed it. That's because we're on hang bạc. And bạc in English means silver. So you're sure to find plenty of places that sell silver here. Chào anh. Ok, chào anh. Anh tên gì? Mình tên là Dũng. Rất vui được gặp anh. Rất vui Em gặp. tên là Phúc Mập. Phúc Mập. Pen. Chào Phúc Mập. Thầy anh có nhiều bạc ở đây cho Phúc hỏi. Anh bán bạc lâu chưa? Anh bán được 20 năm rồi. 20 năm rồi. Ôi giời ơi. Đây là hang bạc đúng không? Bạc, tức là kiểu như là em hình dung như là cái phố chợ. Phố chợ. Phố chợ tức là phố, tên của hàng, tức là hàng như là store. Hiểu rồi. Tức là mỗi một con đường ngày xưa người ta gắn liền với cả tên của một cái con phố là gắn liền với hàng quán bán hàng. Ok. Ví dụ hàng thiếc bán thiếc, hàng bạc bán bạc, hàng buồm bán buồm. Hàng vải bán vải. Ok. Nhưng bây giờ thì thôi rồi, bây giờ một số phố nó thay đổi. Everything from agricultural fields to centuries-old monuments, lakes, rivers, religious structures, museums, communication lines, and even malls. It can all be found here. Ôi giời ơi. Đây này, bóc thử cái này ra bóc luôn, để luôn là thế này. Rồi, đấy, thế là giờ cứ bẻ nhá. Ngon quá ta. Mình cứ thế này mình bẻ thôi. Đấy, em bóc tiếp đi. Ngô mới bắp là một. Wow, rất là dễ lấy ra. Nào nếu không lấy thì sao? Thì sẽ bị hư rồi hả? Để lâu quá là sẽ bị già hoặc là ăn không ngon. Ok. Và Phúc rất là quen với từ bắp. Tại vì vợ của Phúc gọi Phúc là cùi bắp. When most people think of Hanoi, they think of a modern city. But just 20 minutes away, you will see spacious fields. I was fortunate enough to meet some friendly farmers who took me to pick corn in the fields outside of Hanoi. You can also immerse yourself in nature and enjoy the rustic dishes in the way of the Hanoians.
Bây giờ là ngô chín rồi nhá. Mình vớt ngô ra để ăn. After picking the corn in the field, it's time to enjoy it. Mùi khá là thơm. Biết liền là đây là ngô cực kỳ ngon. Vừa mới bẻ xong cái luộc luôn, này là rất là ngọt. Bởi vì nó vẫn còn tươi ấy. Tươi nên rất là ngọt. Ở Mỹ, quê hương của Phúc, khi ăn bắp hay là ngô, để bơ và muối ở trên. Rất là náo mà làm sao mà không được. Rất là dẻo đúng không? Mặc dù đây là bắp trắng không phải là bắp vàng, Phúc cảm thấy khá là ấn tượng về nó. Người ta luộc để cả dâu để cho tí nữa uống nước. Thì ăn xong mình uống nước là rất là mát. Rất là mát mẻ hả? Ngon đúng không? Dạ, rất là ngon luôn. Thường xuyên Phúc chỉ ăn bắp xào đây ở Sài Gòn, nhưng mà cái này cũng ngon. For me, most of the corn that I have in Ho Chi Minh City is from the cart. You hear bắp xào đây. It's a very familiar sentence that you'll hear at night, and that's the kind of corn I eat, where it's already off the cob, and they'll put different things like salt and chili sauce, but eating it natural like this, off the cob, is great. Ngon, giống như chè. Nó có vị ngọt, nhạt. Chút xíu thôi, bất vẫn có. An interesting thing about Hanoi is that there are 12 months of flowers blooming in the year. In any season, you can see the streets full of these flowers. Hanoians are also very good at using flowers to create unique specialties. I'm standing here in front of a local artisan's house where they make lotus tea. Now, this has been in her family for generations. If you didn't already know, the lotus flower is a very important symbol in Vietnam, and lotus tea is a specialty here in Hanoi. Chào mọi người, con tên là Phúc Mập. Đây cô thân. Cô thân. Trà sen bà dần. Trà sen bà dần. Ok. Rất vui được gặp cô. And cô ơi, cho con hỏi làm trà sen Đức bao lâu rồi? Lâu chưa? Làm được 5 đời rồi. 5 đời rồi. Năm đời rồi. Nó làm cho thơm thế. Khỏe ra, đẹp ra, trẻ rất là lâu. Đấy. Wow. Cảm thấy trẻ hơn rồi. Lotus tea is a type of green tea and Hanoi traditional food that has already been flavored with the scent of lotus, the perfect blend between the soft aroma of the lotus and the freshness of thyme. A delicate tea that people cannot forget when they taste it, especially when it comes from Westlake. Xong rồi. Hoàn hảo. Đừng lo chị ơi, đây là quà thứ hai. I find this very interesting. This is the first time I've ever really worked with flowers or plants. My mom would always try to have me work in her garden, and I would always find a reason to not do it. I don't like working outside in the garden too much, but this is a pleasant experience. And then kéo ra đúng không? Đây nhìn này, thử cái này đi nha. Cầm cái hoa này nhẹ nhàng thôi, đừng có mà gồng người quá. Cầm nhẹ nhàng như thế này thôi nè, đây nhìn này, đây nhẹ nhàng như thế này thôi. Ok. Đừng có gồng người. Trà này là 7 triệu một cân. 7 triệu một có mà. Một cân. Một cân, 1 ký.
$7 million for a kilo of this. It's really good. Not gonna lie, it's good. It's good. Bông hoa sen chỉ còn quý nhất là cái gạo này. Cứ một lượt chè là một lượt này. Đây, cái này đã là xong. Đậy vào, cách một hôm mang đi sấy. Xong rồi sàng cái gạo này ra, xong cho gạo mới vào. Ok. Đập đi đập lại 5 lần. 5 lần. Vị chi là 100 bông này mới được 1 lạng gạo này. Có nghĩa là 1 cân chè sẽ mất 1.000 bông hoa sen. That's a lot. Mà làm thủ công như thế này. I take my trà san ở nhà. I take my green tea, I put it in the water, I wait 30 seconds, I drink it. This is a 2-week process to make this tea, which explains why it's so special and why the price is so high. Okay. Dạ không biết. Khi mà tức là đời các cụ ở đây thì đã có cái đầm sen này rồi. Cái làng Quảng Bá này là chỉ có cái làng này mới có cái trà sen để ướp trà thôi. Còn các loại thì nó là trà sen nhưng mà nó lại để lấy quỳ ăn, tức là lấy cái hạt để ăn. Nó không cho cái mùi thơm như thế này. Chào mọi người, chào ba. Con tên là Phúc Mập. Rất vui được gặp bà. 95 tuổi vẫn làm. Wow. Đây này, năm 95 tuổi này. Năm 25 tuổi. Wow, một hình ảnh khá là đẹp luôn. 19 tuổi nhưng mà vẫn trẻ. 99 tuổi vẫn trẻ. Vâng, làm việc rất là tốt, rất là siêng năng. Đúng rồi. Không sao, vẫn làm đẹp. Tôi đi bán cái này tôi làm từ 20 tuổi. Từ 20 tuổi hả? 20 tuổi tôi đã đi bán hoa sen. Wow, 79 tuổi luôn. Bây giờ 99 tuổi mất làm. Ôi giời ơi. Now 99 years old, Nguyen Thi Yun is one of the rare Lotus tea makers left in the Vietnamese capital. Yun, at the age of 25, began to make her exclusive Lotus tea using the traditional method from former generations and has earned a living for making tea during the last 7 decades. Anh không uống trà sen loại này, anh con cảm thấy ấn tượng. Dạ rồi, dạ rồi. Truyền thống, trà khô. Đúng rồi, and rất là ngon. Cái này là mới có được 3 năm nay rồi. Còn cái truyền thống thì mấy chục năm nay tôi làm tôi nước là chè truyền thống rồi. Alright. Trà sổi. Ước muốn của con là con sẽ có một cuộc sống lâu dài như bà. Chắc chắn là bị mất là uống nhiều trà sen của loại này. Behind me is a traditional tea house here in Hanoi. Now, if you take a normal guided tour, chances are you won't find a place like this. But honestly, Hanoians love to sit back and sip on some tea at a place like this. They have very rare and special teas that you won't find at many other places. Let's take a look inside.
mấy người ạ. Anh phải nói là từ ngoài anh rất là ấn tượng với quán này. Cho anh biết một chút về lịch sử của quán này được không? À dạ. Quán trà nhà em thì ra đời cách đây 6 năm rồi ạ. Tất cả những cái dòng trà bên em hầu như đều là do bên nhà em tự sản xuất. Bên nhà em cũng mới đam mê đem văn hóa trà Việt Nam tới này trên thế giới. Đặc trưng của quán này là gì? Dạ. Nhà em thì cái loại trà mà làm nên thương hiệu của nhà em là cái trà sen. Trà sen thì có rất là nhiều công dụng tốt cho cơ thể, ví dụ như là giúp tinh thần mình thư giãn thoải mái, hay mà bị mất ngủ ạ thì mình có thể uống trà sen, đặc biệt là những cái phần cua sen và cánh sen của bông hoa sen thì rất là tốt. Okay. I must say, I was pleasantly surprised with this part of the episode. I wasn't aware of the tea culture here in Hanoi. Of course, down in Ho Chi Minh City, milk tea is very popular at this point in time, but this is a whole different section of the tea culture. And like they said, they're very proud and confident of their tea. I thought I knew a lot about Hanoi until this trip. I haven't been back for the last 3 years, but on this trip my Vietnamese has improved quite a bit. So speaking with the locals, learning about their traditions, customs, and the way they do things, the reason they do things, has really helped me to understand this part of the country. Being a YouTube content creator, I always try to showcase Vietnam in a positive light for the world, but coming up here, working with this TV show, has given me a chance to do that through another medium.